kỳ khi mình trong cái họ làm mà do thì qua cái mục đích mình con số có cái mục đích để chạy đó được con số có cái nó phát hiện và chẳng có một cái nó phát hiện cái chẳng có một cái bất cứ gì đó. Vous avez vu dans les items du compte-rendu d'échographie au deuxième trimestre, il y a un élément qui ne fait pas partie nécessairement de l'abdomen, c'est le liquide amniotique. Mais c'est lié parce que des anomalies du liquide amniotique peuvent être dues à des anomalies de digestives. Trong cái quý 2 khi mình phải quan sát cái đường tuyến ối, bởi vì cái đường tuyến ối nó có thể phản ánh cái một số bất thường liên quan đến tiêu hóa hoặc là hệ tiết nhiều hoặc là các cái khác. Donc il y a deux techniques de mesure du liquide amniotique, soit la mesure de la plus grande citerne ou de la mesure des 4 cadrans selon la technique de Phelan. Thì trong cái cách đo của đèn đường gọi là có hai cách đo đèn, mà cách đo là cái gọi là cái sâu nhất của là con mũi, nó là cách đo thứ hai là cách đo bộ gốc của cái con mũi. Alors pourquoi il est important de connaître, de mentionner le liquide amniotique? Parce que les échanges au deuxième trimestre au niveau du fœtus et du liquide amniotique se font essentiellement par la déglutition et par l'émission des urines. Thì trong cái gọi là cái sinh lý mà tạo ra mũi nó có hai cơ chế thứ nhất là thai nhi của mũi, cơ chế thứ hai đó là nó đi tiểu ra cái con mũi. Ce qui a pour conséquence que quand il y a une pathologie digestive, elle ne se manifestera principalement qu'au deuxième trimestre. Thì phần lớn các cái bất thường của hệ tiêu hóa thì nó có biểu hiện trong cái quý 2 với cái lá ổi. En particulier les atrésies digestives. Thì đó là một cái phản ảnh của bất thường về tiêu hóa. Alors, voilà les clichés que l'on va avoir besoin au deuxième trimestre. Le diamètre abdominal transverse, on va en y revenir, la coupe parasagittale gauche et éventuellement l'autre coupe qui montre l'interface thoraco-abdominale. Khi cả cái hình ảnh con sẽ được để đi vào trong cái biểu hiện của sân ở bụng quý 2, thì cái thứ nhất là hình ảnh mặt cắt ngang qua bụng, khi mà mình đo chu vi qua bụng, thì mặt cắt thứ hai là mặt cắt sagittal, khi mà tầng giữa lại để làm thấy cái nít co cái bụng dài dài, và tùy theo một số hướng thì có thể cắt thêm cái mặt cắt để có thể về mặt phân cắt giữa tầng bụng và tầng ngực ở đây. On va retrouver les items, les éléments que l'on avait évoqués au premier trimestre. C'est l'aspect de la paroi abdominale avec la fermeture de celle-ci, en particulier au niveau de l'orifice ombilical, que ce soit en coupe sagittale ou en coupe axiale. On voit les vaisseaux qui traversent de façon bien nette la paroi abdominale. Vì hai cái chúng ta tiếp tục khảo sát các cái cấu trúc mà chúng ta đã đề cập được ở kỳ 1. Cái đầu tiên đó là cái thanh bùng trước, cái sự liên tục của thanh bùng trước. Thì trên mặt các ái sang các bùng chúng ta thấy rõ là cái liên tục và khép kín hoàn toàn của cái thanh bùng trước, cái chỗ cắn vào của cái rỗ với cả cái cấu trúc mạch máu đi vào bên trong rất là lọt. Et donc vous voyez, on voit bien, je vais le surligner, la peau, les vaisseaux qui partent à l'intérieur. On ne doit pas voir sur le plan axial, avec le codage couleur, on peut voir un tout petit peu mieux justement ce passage au niveau de l'orifice ombilical qui montre bien que la paroi abdominale est bien fermée. Đây là hình ảnh trên mặt cắt sagittal và axial cho thấy việc sự liên tục của cái giá ở thanh bùng được ở đây, và cái chỗ đây là cái vùng bụng và có cả cái mặt máu của chế độ mà đi vào bên dương. Đây là hình ảnh hai bên, và đây là có thể sẽ cho vào một chút lên để thấy rõ ràng hơn cái sự đi vào và mặt máu của vùng bụng. Sur une coupe axiale, en aucun cas on doit voir des vaisseaux. Ce n'est que sur la coupe sagittale que l'on peut voir les vaisseaux intra-abdominaux. Đây bên này thì là cái cấu trúc mạch máu, đây là mặt cắt là axial, chỗ đi vào cổ ở đây, và đây là sagittal. Voilà, je vais les surligner un petit peu. Vous voyez, en coupe axiale, on ne doit pas voir les vaisseaux intra-abdominaux, alors qu'en coupe sagittale, on les voit. Như vậy thì trên mặt cắt axial thì mình sẽ, khi mà mình cắt của axial thì mình chỉ thấy được là cái chế độ nó cắt
Alors, donc comme je vous disais tout à l'heure, il y a une coupe de référence, c'est la coupe du périmètre abdominal transverse, avec un certain nombre de repères qu'il faut bien connaître. Vậy thì theo nhắc lại là về mặt áp dụng có phần nhất là có buộc và về mặt đó chú ý con buộc với cả cái tổ chức mông thì chúng ta phải làm. Alors, ces repères, c'est le rachis, le sinus forte et les surrénales. Và cả cái Trois seuls éléments indispensables. và cả cái mông quan trọng không thể thiếu được trên mặt cắt này đó là cột sống, xương tĩnh mạch cửa và cả cái tuyến thượng thân. Alors pourquoi on s'arrête là? Parce que les autres éléments sont susceptibles de variations qui peuvent être présents ou pas sans qu'il y ait d'anomalie. Như vậy thì tại sao chúng ta sử dụng cả cái mông này trên cái mặt cắt là đó chú ý con buộc, tại vì là ba cái tổ chức này nó hàng định luôn luôn thấy được, còn trong những cái tổ chức khác á, thì nó có thể có thấy được hoặc là không thấy được, nhưng mà nếu không thấy được thì cũng không phải là bất thường, nên là mình không thể dựa vào các cái tổ chức di động đó. C'est l'estomac, l'aorte, la veine cave inférieure. Voilà. Donc là, je les ai surlignés. La bifurcation du tronc-porte, les surrénales, le rachis et l'estomac éventuellement, l'aorte sur le versant gauche du rachis et la veine cave inférieure à la pointe de la surrénale. Thì các cái mông trên mặt cắt của đó chú ý con buộc thì nên có là cột sống, tĩnh mạch cửa, tùy thường thân, dạ dày và mặt chủ, tĩnh mạch chủ dưới. Đây tĩnh mạch chủ dưới là mình sẽ thấy là nó thay đổi nhiều về tùy thường thân, ấn đại. Il est bien important de reconnaître sur ce plan de coupe-là le sens de la bifurcation du sinus forte qui est à l'inverse de la position de l'estomac. Ça permet de connaître le situs du bébé, de savoir quelle est la droite de la gauche lorsqu'on sait où se trouve la tête, le pôle céphalique. Và như vậy là đây thì mặt cắt này là sơ bộ mình phải được là cái số tĩnh mạch cửa, cái tĩnh mạch cửa ở đây nó phải đi lên để đến phải của vùng thai nhi và cái dạ dày ở bên sẽ ở để đến trái của thai nhi. Thì tự nhiên vào hai cái này nó nằm ở hai bên khác nhau thì mình phải sơ bộ mình biết là cái tư thế cái situs của thai là bình thường không có đạt được phù tạng hay không, nên hai bên nó cùng thủy chẳng hạn, thì mình sẽ nhìn vào trên cái mặt cắt này. Donc là où je vous avais marqué les éléments repères. Đây là các cái sơ đồ thầy đã làm nổi bật lên để mình thấy rõ các cái cấu trúc giải phẫu trên cái mặt cắt này. Donc, pour pouvoir affirmer que l'examen est bien fait, on a ce qu'on appelle un contrôle de qualité du périmètre abdominal. Như vậy thì để mà mình suy ra đánh giá được là bác sĩ sớm là cắt được một mặt cắt được thì nó chú ý vào một cái thông tin tay kia có các cái tiêu chí để đánh giá ở đây. Donc, voilà, je reprends mon tableau que j'avais tout à l'heure, où on a des critères obligatoires et des critères qui ne sont pas nécessairement obligatoires, comme je le disais tout de suite. Nhưng mình sẽ có các cái tiêu chí bắt buộc và những tiêu chí không bắt buộc. Donc, vous voyez que le plan soit bien, que le plan soit bien symétrique. La présence de l'estomac, ce n'est pas une obligation. On doit bien voir le sinus forte. Les surrénales sont bien vues, mais les reins doivent pas être vus. Et normalement, pour faire la bonne mesure, il faut que la coupe abdominale occupe la moitié de l'image. C'est-à-dire qu'il faut que lorsque vous avez un cliché, on ne mette pas un petit abdomen grand comme ça sur une image grande comme ça. Il faut qu'au moins on dit que que ce soit la coupe de l'abdomen ou la coupe du pôle céphalique, ça occupe la moitié de l'image. C'est une question de vision, tout simplement. Như vậy thì các cái tiêu chí mà để mà mình có được mặt cắt đó thì mình có bốn chỗ. Thứ nhất là mặt phẳng của nó là đối xứng, mặt cắt nó đối xứng. Cái thứ hai nữa là thấy được dạ dày nhưng mà c'est pas obligatoire vous avez dit. Vous avez dit. Alors oui, pour l'estomac, j'ai mis un point d'interrogation parce que, effectivement, il est présent, c'est bien, mais quelquefois l'estomac peut s'être vidé ou pas bien rempli sans que ça soit normal. Như vậy thì trong các cái tiêu chí ở đây là mình sẽ có thứ nhất là mặt phẳng bụng nó đối xứng, cái thứ hai nữa là thấy được dạ dày, nhưng mà cái này thì trong các cái tiêu chí này chỉ có tiêu chí này là thầy đánh dấu gọi là tại vì nếu mình thấy được cái
sera plus intrigué par un petit estomac que par un estomac un peu gros. Parce que petit estomac, dans la tête, ça veut dire « Ah, est-ce que mon œsophage est bien perméable ?» Si sur un cliché standard, hein, en routine, si on voit un gros estomac, on dira « Bon, s'il n'y a rien d'autre, c'est bon. » Et si on ne voit pas nécessairement l'estomac, un petit estomac, ben, on aura plus dans la tête, on se dira peut-être, ah, il y a peut-être quelque chose au-dessus, c'est-à-dire que l'œsophage peut présenter une anomalie. Tuy nhiên để mà nằm các con bụng hay để được dạ dày trắng mát kiểu dịch thì là tốt rồi, nhưng mà nếu trong trường hợp mình không thể được dạ dày thì trong đầu mình phải đặt ra một cái suy nghĩ là có tại sao là dạ dày nó không được trắng, không phải là thực còn nó còn đủ xuống rồi chứ không là tại sao nó đây không còn được trong dạ dày hay là có tình trạng tắc hẹp gì đấy, thì trong đầu mình phải định hình cái suy nghĩ như vậy. Alors, il y a sur ce plan de couple-là, donc on va faire une biométrie. Et cette biométrie, il faut faire attention de bien positionner les calipeurs. Et comme toute structure solide en échographie, on mesure à l'extérieur. Alors qu'une structure liquidienne, on mesure en intra. Donc en anglais, on dirait la mesure extérieure, c'est outside. Et la mesure d'une structure liquidienne, c'est inside, comme la nuque, par exemple. Thì như vậy là một cái chỉ cuối cùng quan trọng là mình đặt cái con tròn đó, cái viên đó nó phải bao phủ vừa đủ cái giá vô cùng ở đây là tốt. Giống như là anh chị nhận một cái quy tắc mà đặt con tròn đó, nếu mà cấu trúc đó mà dàn đặt thì mình sẽ đo phía ngoài, mình sẽ đo viên phía ngoài, còn nếu mà cấu trúc đó mà dàn kiểu dịch á, giống như tủ dịch đó sẽ chẳng hạn thì mình sẽ đo phía trong. Donc hier, vous avez vu, lorsque j'ai fait la dernière écho, la hier après-midi, on a insisté sur des images qui peuvent être trompeuses, en particulier avec les piliers du diaphragme et la surrénale. Souvent, on voit des clichés périmètre abdominal qui passent par les piliers. Alors on dirait c'est juste à quelques millimètres près, mais normalement la surrénale, elle n'a pas, voilà, le pilier c'est un aspect plutôt en triple feuillet, alors que la surrénale est légèrement bombée avec une hyperéchogenicité intrasurrénalienne. Như vậy thì ngay giống như chiêu có là thầy đã nhấn mạnh là khi mà mình cắt đó thì khi mà mình thì mình cẩn thận cẩn trọng để một bên là cái đường phần và một bên là cái chân trụ anh, thì ở đây là cái hình ảnh của cái chân trụ anh thì anh chị thấy là nó sẽ có hình ảnh là nó dàn hai lá và nó mới con cũng lọt như vậy, trong khi là cái tiểu đường thần thì nó sẽ có dàn phông dàn đôi hơn, và cái hồi ở bên trong tiểu đường thần là nó sẽ hơi tăng âm. Alors, Hai cái này cắt nhau qua nên nó rất là dễ dàng. souvent on nous dit oui, oui, mais parce que les machines actuelles sont plus précises, sont un petit peu plus fines. C'est pas vrai. Parce que là, j'ai retrouvé un cliché qui a, allez, 20 ans. Et regardez déjà à l'époque, avec ce cliché-là, déjà on avait dit attention, il faut faire attention, ça ce sont les piliers du diaphragme, et ça c'est la surrénale. Et le cliché là, il a 20 ans. Thì nhiều khi mình thấy người nhiều giá mạnh không đẹp cho nên hơi bị nhăn chuyển thường phần và chân trụ anh một chút, nhưng mà thầy nói là không phải, tại vì đây là những cái hình ảnh của sớm của cách đây là 20 năm nên người ta đã đặt ra vấn đề chẩn đoán phân biệt và người ta rõ chân trụ anh là như vậy, và cái chuyển thường phần là nó tăng thì đóng hơn là nó tăng hơn như vậy, hai cái khác nhau. Trên hình này mình thấy được cung hai cái. Simplement, juste une petite parenthèse sur la réflexion de Michel. Regardez simplement ça, ensemble. Vous voyez, regardez sur la projection là. Et puis regardez cette projection là. On a l'impression qu'ici c'est un petit peu flou. Et là c'est beaucoup plus net. Donc, c'est une question de machine et une question de réglage. Il suffit